Máy cắt bê tông gắn can nối dài giải pháp hiệu quả cho các bác thợ cắt cao cắt xa. Đẩy máy nhẹ tay là lưỡi ăn xuống nền, cán nối dài giúp giữ thăng bằng tốt, đường cắt rất thẳng. Máy cắt chạy bằng động cơ không chổi than, lực lên nhanh, chạy êm, cắt lâu ít nóng, không tụt lực. Cắt có nước rất an tâm vì máy kháng nước, kháng giật, lưới mát hơn, đường cắt đẹp hơn. Rãnh cắt sâu, gọn, không vỡ mép, cán nối dài giúp lực tay đều hơn, máy ổn định hơn. Di chuyển máy dễ, đổi hướng cắt nhanh, làm mặt sàn rộng tiết kiệm sức rất nhiều. Máy cắt có cán nối dài làm khỏe hơn, nhanh hơn và an toàn hơn cho thợ.